Quý vị thiện hữu kính mến, ngày 25 tháng 11 năm 2024 vừa qua, Thầy Minh Tuệ tôn kính của chúng ta đã phát đại nguyện dõng mãnh, bộ hành về miền đất Phật. Thầy Minh Tuệ sẽ đi bộ hành từ Việt Nam sang Ấn Độ và Nepal để chiêm bái 4 thánh địa Phật giáo linh thiêng nhất thế giới. Thứ nhất, nơi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đản sinh, đó là vườn Lâm Tỳ Ni tại đất nước Nepal. Thứ hai, nơi Đức Phật tu hành thành đạo, đó là Bồ Đề Đạo Tràng tại bang Bihar, Ấn Độ. Thứ ba, nơi Đức Phật chuyển pháp luân đầu tiên, đó là vườn Lộc Uyển. Và thứ tư là Kauthina, nơi Đức Phật nhập Niết Bàn tại bang Uttar Pradesh, Ấn Độ. Cảnh Thầy Đường Tăng đi Tây Trúc Thỉnh Kinh từ đầu thế kỷ thứ 7. Sau 1.400 năm, tại Việt Nam, Thầy Minh Tuệ chính là người tái hiện lại hình ảnh đó qua chuyến bộ hành, lộ trình dài khoảng 5.000 km. Từ Việt Nam sang Ấn Độ sẽ phải đi qua rất nhiều quốc gia như Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar và Bangladesh. Vì Thầy chưa biết đường đi và các thủ tục giấy tờ xuất nhập cảnh vào lãnh thổ của các quốc gia nói trên, nên Thầy Minh Tuệ đã viết một bức tâm thư đưa cho anh trai của Thầy là anh Lê Anh Tuấn, đăng lên mạng xã hội nhờ mọi người chỉ giúp. Bức tâm thư Thầy Minh Tuệ viết như sau: Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc. Kính gửi đến tất cả mọi người trong nước, ngoài nước và quốc tế. Con tên là Minh Tuệ, thế danh là Lê Anh Tú. Hôm nay con viết giấy này muốn nói đến mọi người biết, mong muốn của con cho mọi người biết, để mọi người khỏi thắc mắc với có thể giúp đỡ cho con. Con có ước nguyện khất thực từng nhà tại thôn 6, xã Ia Tô, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai, nhưng cũng không thực hiện được. Con mong mọi người dân thôn 6 hoan hỉ, khi nào đủ duyên con tập học và khất thực trở lại. Còn việc làm hộ chiếu, căn cước công dân, công ty Phát Tâm Thiên Định Tuệ cũng đã làm giúp con xong. Con muốn đi đến đất nước Ấn Độ nơi đất Phật. Con muốn đến đó để đảnh lễ 4 thánh tích, để tập học và tri ân về Đức Phật. Nếu ai biết con đường làm thủ tục giấy tờ, con đường đi bộ hành đến đó chỉ đường tư vấn, làm những thủ tục giấy tờ và con đường đi, tâm nguyện con muốn tự mình đi, không ảnh hưởng đến ai. Mọi người ai biết hướng dẫn cho con đi với được không? Nếu đi bộ không được, buộc phải đi bằng phương tiện thì đó là hạ sách, không đúng với phẩm hạnh đạo đức, với sự tôn kính của mình với Đức Phật. Đi bộ từ Việt Nam đi qua Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar, Bangladesh, vì cách làm giấy tờ thủ tục nhập cảnh ở mỗi nước lại khác nhau và rất phức tạp. Vì vậy, ai hiểu biết và giúp đỡ chỉ đường cho con thì rất tốt đẹp và hạnh phúc. Con mong mọi người tự nguyện, chia sẻ tư vấn chỉ đường cho con chứ con không ép buộc hay đòi hỏi. Nếu con không nói thì mọi người cũng không biết mà chỉ cho con. Mọi người chỉ hướng dẫn làm thủ tục, giấy tờ với chỉ đường là được, còn việc đi thì để con tự đi thôi, ngoài ra con không đòi hỏi gì khác. Nếu được như vậy con rất cảm ơn, con đi bộ hành để học tập, tập tu như vậy, con mong ước cho tất cả mọi người đều được độc lập tự do hạnh phúc. Như tất cả mọi người mong muốn, con ước nguyện cho tất cả mọi người đều được thành Phật. Ngày 25 tháng 11 năm 2024, ký tên Minh Tuệ. Thầy Minh Tuệ có ghi chú thêm: mở ngoặc đơn, mọi người liên hệ giúp đến công ty Phát Tâm Thiên Định Tuệ, vì con không dùng điện thoại, mọi người liên lạc đến chỗ anh Lê Anh Tuấn nói lại giúp con. Đóng ngoặc đơn. Ngay sau khi bức tâm thư của Thầy Minh Tuệ được anh Lê Anh Tuấn cho đăng tải lên mạng xã hội, thì có rất nhiều người tình nguyện muốn được trợ duyên giúp Thầy. Trong đó có anh Đoàn Văn Báu là người tình nguyện đứng ra lo liệu mọi thủ tục giấy tờ, sắp xếp những thành viên nào được đi cùng Thầy và lập kế hoạch khảo sát lộ trình. Để chuyến bộ hành 5.000 km về miền đất Phật, tâm nguyện cao cả của Thầy Minh Tuệ được diễn ra thuận lợi và an toàn nhất. Kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng mời quý thiện hữu cùng tìm hiểu những thông tin chuyến bộ hành về miền đất Phật của Thầy Minh Tuệ được anh Đoàn Văn Báu chia sẻ chi tiết trong nội dung video sau đây. Chào các bạn. Cả tuần nay thì trên không gian mạng đã xuất hiện rất nhiều cái thông tin có liên quan đến chuyến bộ hành của Sư Minh Tuệ. Và như các bạn đã biết, tôi là người đầu tiên tự nguyện xin được hỗ trợ Sư Minh Tuệ làm thủ tục pháp lý có liên quan đến chuyến bộ hành này. Và sau đó thì tôi đã liên hệ và được Sư Minh Tuệ đồng ý, và tôi đã trực tiếp gặp Sư Minh Tuệ 2 lần, chính xác là 3 lần, và cũng được lắng nghe ý nguyện của Sư Minh Tuệ cũng như những cái yêu cầu đặt ra đối với tôi và đối với cả đoàn bộ hành khi mà di chuyển từ Việt Nam của Ấn Độ. Chúng ta biết rằng đây là một cung đường dài trải qua rất nhiều quốc gia và không chi phối bởi luật pháp của quốc gia sở tại, mà còn là luật pháp quốc tế, luật Việt Nam, rất nhiều vấn đề.
Và từ khi xuất hiện thông tin tôi nhận lời hỗ trợ sư Minh Tuệ về mặt pháp lý thì trên mạng xã hội đã xuất hiện rất nhiều thông tin trái chiều. Có nhiều thông tin đã thành lập tăng đoàn, thành lập những cái danh sách để đi bộ hành cùng với sư Minh Tuệ. Cũng có nhiều thông tin tấn công tôi, xuyên tạc, phỉ báng. Cũng có rất nhiều người gửi cho tôi. Cũng có nhiều người thách đố tôi là lên đối chất thế này thế kia. Rồi cũng có những cái lời vu cáo thế này thế kia. Rất nhiều. Thì hôm nay tôi sẽ trả lời một lần và trả lời tất cả những vấn đề trước khi sư Minh Tuệ xuất hiện và xuất cảnh để đi đến Ấn Độ. Thì tôi sẽ trả lời các bạn những cái câu hỏi như thế này và các bạn sẽ lắng nghe và trao đổi. Còn các bạn có cảm nhận, có hiểu được hay không là tùy thuộc vào trí tuệ, tùy thuộc vào cái cảm xúc và tùy thuộc vào cái thái độ của các bạn. Thì tôi sẽ trả lời những câu hỏi như thế này. Một là tôi là ai? Những thông tin về tôi trên mạng xã hội thì khá là nhiều. Tôi là ai? Và tại sao tôi lại hỗ trợ sư Minh Tuệ sang Ấn Độ? Đó là câu hỏi đầu tiên. Và câu hỏi thứ hai là thủ tục pháp lý để giúp cho sư Minh Tuệ và một số vị sư nhỏ cùng đồng hành sang Ấn Độ như thế nào? Thì tôi đã tìm hiểu và tôi sẽ trả lời câu hỏi này. Và thứ ba là nhân sự của đoàn bộ hành gồm những ai? Có phải là những thông tin như trên mạng xã hội đưa ra hay không? Và thứ tư là lộ trình và thời gian để thực hiện cái cuộc bộ hành này sẽ bắt đầu từ thời gian nào và sẽ đi theo lộ trình nào, dự kiến thời gian bao nhiêu lâu thì đến. Và thứ năm là các tình huống nguy hiểm mà đoàn bộ hành và kể cả tôi có thể gặp phải khi mà đi bộ hành từ Việt Nam sang Ấn Độ. Sẽ gặp phải những nguy cơ nào thì tôi cũng đặt ra những cái mối nguy hiểm, và nếu có thì các bạn có thể bổ sung thêm. Nó có rất nhiều nguy cơ. Rồi câu hỏi thứ 6 là ai sẽ là người bảo vệ an ninh, an toàn cho sư Minh Tuệ và đoàn bộ hành? Và câu hỏi thứ 7 là đến Ấn Độ rồi sau đó sẽ làm gì? Thì tôi sẽ trả lời tất cả những câu hỏi này trong cái clip này. Và dự kiến clip khá là dài, nên cũng mong rằng các bạn sẽ hoan hỉ lắng nghe. Đầu tiên là tôi là ai? Tại sao tôi lại hỗ trợ sư Minh Tuệ sang Ấn Độ? Tôi là ai thì điều đó không quan trọng. Nhưng mà khi tôi tham gia vào chuyến bộ hành của sư Minh Tuệ, hỗ trợ sư Minh Tuệ làm thủ tục pháp lý, thì bắt đầu đã có nhiều thông tin về tôi. Ngoài những cái thông tin công khai trên mạng xã hội, thì từ trước đến nay là tôi hầu như là những cái thông tin về gia đình, về bản thân hay gì đó thì tôi rất ít khi show lên mạng xã hội. Chỉ có những thông tin qua báo chí thôi, qua báo chí, qua truyền hình, rồi qua không gian mạng và qua những lời truyền tai nhau mà thôi. Đầu tiên tôi là ai? Thì có nhiều người bảo rằng là tôi là từng là cựu công an bị sa thải ra khỏi ngành vì bị kỷ luật vì vài vấn đề gì đó. Có người lại bảo rằng là tôi là người được cơ quan an ninh cài vào để đưa đẩy sư Minh Tuệ ra khỏi lãnh thổ Việt Nam, sau đó có âm mưu để hãm hại sư Minh Tuệ. Thì đó là hai cái luồng thông tin. Vậy cuối cùng tôi là ai? Thì hôm nay tôi xin công bố rõ với các bạn như thế này. Tôi trước đây từng là sĩ quan an ninh và tôi làm giảng viên tại một trường đại học trong hệ thống của các trường công an. Và chức vụ trước khi nghỉ hưu của tôi là phó trưởng khoa và cấp bậc là thượng tá. Còn học hàm, học vị thì tôi không cần nói đến. Và tôi đủ 25 năm đóng bảo hiểm theo quy định của ngành công an. Thì từ khi mới vào trường, những học viên đại học hoặc trung học là đã thuộc biên chế của ngành công an và sẽ được tham gia đóng bảo hiểm từ đây. Và tôi vào ngành ngày 1 tháng 10 năm 1997 cho đến năm 2022 thì tôi đã đủ tuổi nghỉ về hưu, mà các bạn hay nói là về hưu non.
thì tôi nghỉ chờ một năm là năm 2023. Thì đến tháng 11 năm 2023 thì tôi chính thức được nghỉ hưu. Và mức lương hưu của tôi hiện nay là 58%. Nó không quá lớn nhưng mà nó cũng giúp cho gia đình một cái khoản. Thì đấy là cái hiện tại cái công việc của tôi. Và hiện nay tôi vẫn là đảng viên, vẫn đang sinh hoạt tại chi bộ đảng. Và những cái thông tin mà xuyên tạc này đó thì các bạn cũng phải cân nhắc. Bởi vì bây giờ tôi không có thời gian để kiện cáo, hay tôi cũng không có thời gian để trả lời những thắc mắc của các bạn. Nhưng khi các bạn vượt qua giới hạn thì các cơ quan chức năng người ta sẽ xử lý. Nên các bạn cũng chú ý điều đó. Và tôi cũng mong rằng là sống trong xã hội này thì nếu mà chúng ta nói đúng về nhau, mà nói về cái không tốt của nhau đã là không tốt rồi. Còn nếu như các bạn bịa đặt xuyên tạc về một người nào đó để bôi nhọ nhân phẩm danh dự của người đó thì chắc chắn rằng lương tâm đạo đức của các bạn sẽ bị cắn rứt. Và đến một lúc nào đó các cơ quan chức năng pháp luật sẽ trừng phạt các bạn. Còn thông tin về tôi như thế nào thì các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương, chi bộ đảng nơi tôi công tác và các cái cơ quan chức năng biết nắm. Không đến lượt các bạn phán xét hay là vu cáo xuyên tạc hay là bịa đặt ra một cái thông tin gì đó tôi làm cho một thế lực nào đó, hay là tôi vẫn là người của cơ quan an ninh, vân vân. Tôi chỉ là một công dân bình thường đã nghỉ hưu và tôi tình nguyện để hỗ trợ sư Minh Tuệ trên chuyến bộ hành đến Ấn Độ. Còn tại sao các bạn nghĩ là tại sao tôi lại hỗ trợ sư Minh Tuệ đến Ấn Độ? Tôi đã theo dõi suốt hành trình của sư Minh Tuệ từ khi ông ấy xuất hiện trên mạng xã hội. Và tôi đã để ý tìm hiểu về cái pháp tu cũng như là cái hành trình của sư Minh Tuệ. Và tôi thực sự cảm phục phẩm hạnh của sư Minh Tuệ. Ý chí, nghị lực phi thường của một người tu tập theo tín ngưỡng của đạo Phật, theo lời dạy của Đức Phật. Vì vậy tôi kính phục sư Minh Tuệ. Và như nhiều lần tôi đã nói với các bạn rồi, khi tôi kính phục và tôi học được cái gì từ sư Minh Tuệ thì tôi gọi sư Minh Tuệ là thầy. Và nếu như chỉ dừng lại ở mức độ đó thì tôi sẽ chỉ giúp đỡ sư Minh Tuệ về hỗ trợ về mặt pháp lý, thủ tục. Thì tôi sẽ bỏ tài chính và tôi sẽ bỏ công sức để giúp cho sư có visa đến một số nước và những cái thủ tục khác. Tôi sẽ hỗ trợ nhờ vào cái mối quan hệ của tôi đối với bạn bè ở các nước đó, hoặc là các cơ quan sở tại, và đầu tư thêm một số tài chính thì có thể giúp được sư bộ hành sang Ấn Độ. Nhưng sau khi tôi gặp sư Minh Tuệ, tôi đã nhiều lần gặp, ít nhất là 3 lần. Và tôi cũng đã ngồi nói chuyện với sư Minh Tuệ. Có những buổi nói chuyện lên đến 3 tiếng đồng hồ. Và tất cả những lời nói của sư Minh Tuệ, thái độ, cảm xúc đều làm cho tôi cảm nhận rằng đây là một người tu tập đúng theo lời dạy của Đức Phật, giữ giới và không vi phạm pháp luật. Và từ những cái cảm xúc, cái nhận thức, cái cảm nhận như vậy thì tôi quyết định rằng tôi sẽ hỗ trợ không chỉ về mặt thủ tục pháp lý, mà tôi sẽ hỗ trợ sư Minh Tuệ trên suốt quãng đường đi từ Việt Nam đến Ấn Độ. Và để được làm được điều này thì cũng không đơn giản. Các bạn biết là tôi đang là một đảng viên thì tôi phải xin tạm hoãn sinh hoạt đảng trong vòng 1 năm. Sau đó tôi phải sắp xếp công việc gia đình, đưa đón con cái học hành như thế nào. Rồi tiếp đó là tôi phải sắp xếp công việc ở công ty, giải quyết những cái công việc đang thực hiện ở công ty. Tôi có một công ty riêng, vì vậy mà tôi phải giải quyết rất nhiều vấn đề. Và để có thể cùng với sư Minh Tuệ đồng hành sang Ấn Độ. Thì đây là câu hỏi thứ nhất tôi trả lời với các bạn là tại sao tôi là ai và tại sao tôi lại hỗ trợ sư Minh Tuệ. Và đây là một sự hỗ trợ tình nguyện, và có việc gì xảy ra thì tôi sẽ tự chịu trách nhiệm với bản thân mình. Tôi không có yêu cầu ai bồi thường, tôi không có yêu cầu ai phải làm gì cho tôi cả, mà đây là một tinh thần tự nguyện. Và
Tôi cũng không nhận bất kỳ một khoản tài trợ nào từ những cá nhân, từ những tổ chức. Khi tôi không đủ tài chính để thực hiện chuyến bộ hành này, tôi sẽ vay mượn bạn bè. Bạn bè ai cảm thấy chuyến đi này có ý nghĩa, có ý định giúp tôi, thì tôi sẽ mượn tiền của người ấy, tôi sẽ vay tiền của người ấy nếu như tôi thiếu, để thực hiện cái chuyến bộ hành. Và tôi không xin xỏ bất kỳ ai, tôi cũng không yêu cầu ai tài trợ cho tôi. Còn trong suốt chuyến bộ hành ấy mà những thành viên khác mà người ta có những cái biểu hiện là kêu gọi tài trợ, hoặc là những cái đó là họ tự chịu trách nhiệm. Còn riêng bản thân tôi không nhận bất kỳ một khoản tài trợ nào. Mặc dù từ khi tôi xác nhận thông tin là tôi đồng hành cùng với sư Minh Tuệ thì có rất nhiều người muốn hỗ trợ, muốn tài trợ tài chính cho tôi. Nhưng mà tôi xin nói với các bạn rằng tôi không nhận bất kỳ một khoản tài trợ nào. Nếu tôi không có đủ tài chính, tôi sẽ mượn những bạn bè của tôi, và họ đang sẵn lòng giúp đỡ. Thậm chí có những người bảo rằng ông thiếu bao nhiêu cứ báo tôi một tiếng sẽ có tiền ngay cho ông. Và tôi nói tôi chỉ mượn thôi, tôi mượn tôi sẽ trả. Còn nếu như ông không cho tôi mượn, tôi sẽ không mượn. Ông cho tôi sẽ không lấy. Đó là cái quan điểm phải nói rất rõ ràng với các bạn như vậy. Còn về thủ tục pháp lý thì sẽ như thế nào? Nếu như các bạn nghĩ rằng là thủ tục pháp lý cho một người để đi bộ hành qua các nước trên cái cung đường từ Campuchia sang Lào, Thái Lan, Myanmar, Bangladesh rồi đến Ấn Độ là chỉ cần xin có hộ chiếu và visa là được, thì các bạn đừng có nghĩ đơn giản như vậy. Hộ chiếu hiện nay thì ai cũng có thể cấp được, và cấp online rất là dễ. Trong vòng 10 ngày là chúng ta có hộ chiếu rồi. Và có hộ chiếu thì sẽ có thể đi được 10 nước, đi được các nước ASEAN. Các nước ASEAN ở đây chúng ta chỉ cần hộ chiếu là đi được thôi, cứ ra cửa khẩu lên máy bay là đi được thôi. Nhưng với một đoàn người đi, đoàn người ở đây lát nữa tôi sẽ nói giới hạn về đoàn người, dưới 10 người, thì nó không còn đơn giản là chuyện du lịch bộ như anh Lê Khả Giác hoặc là anh Lại Ngứa Chân nữa, mà nó sẽ là gì? Đoàn thì thường là sẽ phải đi theo tour du lịch, nhưng mà trong cái đoàn bộ hành này thì không thể đi theo tour được, nên ở đây vẫn xác định là một cái đoàn du lịch bộ hành. Và cái thủ tục pháp lý ở đây, ngoài cái tấm hộ chiếu thì khi với một người tu tập theo tín ngưỡng của đạo Phật như sư Minh Tuệ và có các sư nhỏ đi theo, thì bắt buộc là các quốc gia sở tại người ta sẽ đặt ra vấn đề. Và vừa rồi có một sư mới đi qua Lào và đã bị trục xuất về ngay, bởi vì người ta không chấp nhận cái điều đó. Nên các bạn đừng nghĩ rằng là ai có hộ chiếu sẽ đi được, ai xin visa được sẽ đi được. Lát nữa tôi sẽ nói về visa. Thì đoàn bộ hành này yêu cầu đầu tiên là phải có hộ chiếu, tất cả mọi người. Và có hộ chiếu rồi, nhưng anh liên quan đến những vấn đề về mặt pháp lý, như là anh đang bị nợ thuế, anh đang bị kiện cáo về thiếu nợ thiếu nần, anh đang bị một cái án dân sự hay hình sự nào đó, thì anh sẽ không được xuất cảnh. Chỉ cần các bạn lên cửa khẩu thôi là người ta cho hộ chiếu bằng quét cái ra hết, và các bạn sẽ không được xuất cảnh. Nên tất cả những người nào đang có vấn đề này, cho dù các bạn có hộ chiếu thì các bạn cũng không bao giờ được xuất cảnh. Đó là điều đầu tiên. Thứ hai nữa là gì? Khi đoàn đi như vậy thì không phải ai cũng nhập cảnh vào cái cung đường mà đoàn bộ hành đã xin phép trước. Và để đi được đoàn bộ hành này thì cũng phải có sự hỗ trợ bảo hộ công dân của các cơ quan lãnh sự ở nước ngoài. Và tôi đã đi khảo sát trực tiếp ở một số quốc gia trên lộ trình bước đầu, và cũng tuân thủ luật pháp quốc tế, rồi luật pháp của nước sở tại và luật pháp của Việt Nam, và phải có sự hỗ trợ của các cơ quan lãnh sự bảo hộ quyền công dân thì chúng ta mới có thể đi bộ hành. Các bạn đi bộ hành, các bạn nghĩ rằng các bạn khất thực ở đâu, nghỉ ở đâu, nghỉ ở chỗ nào, và các bạn nghĩ rằng cảnh sát Hoàng gia Campuchia hay là công an Lào hay là cảnh sát Hoàng gia Thái Lan người ta dễ dãi lắm, người ta để cho các bạn muốn đi đâu, ở đâu, làm gì thì làm. Không đơn giản như vậy, mà phải có sự phối hợp. Sự phối hợp ở đây là gì? Chúng ta khai báo thông tin trung thực.
đi đâu làm mục đích gì, có ảnh hưởng đến an ninh trật tự hay không, và người ta sẽ đánh giá trên cơ sở đó. Còn nếu như một quốc gia nào đó người ta phán đoán rằng, hoặc người ta cho rằng cái việc bộ hành của cái đoàn này đi đến quốc gia của họ sẽ gây ra những hệ lụy phức tạp về an ninh trật tự, chắc chắn họ sẽ từ chối cho nhập cảnh, và đó cái cuộc bộ hành sẽ thất bại ngay. Nên đâu có đơn giản như các bạn nghĩ rằng là các bạn có hộ chiếu là các bạn bay qua đó, các bạn gia nhập vào đoàn bộ hành là được, mà tất cả đều phải tuân thủ luật pháp quốc tế, luật pháp của nước sở tại và cái mối quan hệ của lãnh sự Việt Nam với các quốc gia sở tại, và bảo hộ quyền công dân thì các bạn mới có thể thực hiện được. Và khi các bạn có hộ chiếu rồi thì hiện nay sư Minh Tuệ và các sư nhỏ cũng như là những cái thành viên mà dự kiến thì đã có hộ chiếu rồi. Thì khi có hộ chiếu rồi thì sẽ phải xin visa. Xin visa thì hiện nay có hai cách xin visa. E-visa tức là visa điện tử, tức là các bạn chỉ cần đăng ký online, sau đó các bạn có in một cái file PDF ra, đến cửa khẩu nào đó các bạn trình. Thứ hai là xin visa dán trực tiếp vào hộ chiếu. Xin visa dán trực tiếp vào hộ chiếu thì phải có người đến trình diện tại đại sứ quán của cái nước mà chúng ta muốn xin nhập cảnh vào đó. Ví dụ như ở Bangladesh thì đại sứ quán ở Hà Nội, thì sư Minh Tuệ phải ra Hà Nội để xin visa. Rồi muốn vào Ấn Độ cũng phải ra Hà Nội để xin visa vào Ấn Độ. Còn nếu không hộ chiếu mà dạng điện tử thì người ta chỉ cấp cho cái đó, và người ta chỉ cho vào một số cái cảng hàng không đường bộ thôi, nó giới hạn đi bằng đường không nên không thể nào đi bộ hành được, thì bắt buộc là phải xin visa từ các đại sứ quán của Bangladesh ở Hà Nội, hay đại sứ quán của Ấn Độ tại Hà Nội. Các bạn cũng có thể xin visa tại quốc gia khác, ví dụ như đến Thái Lan để xin visa đến Bangladesh, hay là đến Thái Lan có thể xin visa của Ấn Độ. Thì chúng tôi chọn cách như thế nào? Nếu như sư Minh Tuệ ra Hà Nội đến đại sứ quán của Ấn Độ, Bangladesh hay Bhutan hay Nepal xin thì rất khó, tại vì sư không thích đi máy bay, không thích đi xe, và cái sự hiện diện nó sẽ rất là khó khăn. Thì chúng tôi đã chọn phương án là sẽ làm hộ chiếu làm visa nhập cảnh các nước tại Thái Lan, tại Myanmar, tại Campuchia, tại Lào. Đến nơi nào đó mà có thể xin visa được vào các quốc gia kia thì chúng tôi sẽ làm. Đến một quốc gia nào đó có các đại sứ quán của các nước đặt tại đó thì chúng tôi sẽ làm ở đại sứ quán này không được sẽ làm ở đại sứ quán khác. Vì vậy mà hỗ trợ thủ tục pháp lý ở đây nó phải xuyên suốt hành trình như vậy, chứ không phải bây giờ các bạn muốn xin visa vào các nước đó, các bạn đi đến đại sứ quán hay các bạn nhờ dịch vụ thì tốn rất nhiều tiền. Tôi không đủ tiền để làm cái việc đó, nên tôi sẽ phải có một cái cách làm nó khoa học và hiệu quả hơn, thì sẽ đến xin visa ở các quốc gia mà chúng tôi đi đến, và đương nhiên là phải nhờ sự hỗ trợ của các cơ quan lãnh sự của Việt Nam tại các quốc gia đó. Đó là cái thủ tục như vậy, và nó không phải đơn giản. Còn nếu như các bạn thấy rằng có những người bộ hành xin e-visa thì người ta vào tới cửa khẩu, một số cửa khẩu người ta đuổi ngay, bạn không vào được. Nên là tốt nhất là ai mà có ý định để đồng hành hay gì đấy thì chúng ta phải tính toán rất kỹ những thủ tục pháp lý này, nó không đơn giản như các bạn nghĩ. Rồi, đấy là câu hỏi thứ hai, thủ tục pháp lý như thế nào, thì tôi đã lý giải các thủ tục pháp lý và chúng tôi sẽ làm như vậy. Và hiện nay chúng tôi đang đi từng bước và không phải đơn giản các bạn. Nên là cái thời gian mà để bắt đầu chuyến bộ hành này ít nhất phải 2 đến 3 tháng nữa mới thực hiện được, sau khi chúng tôi làm các thủ tục visa ở tất cả các nước cho sư Minh Tuệ và những người đồng hành thì mới có thể tiến hành được. Đấy là cái câu hỏi thứ hai. Câu hỏi thứ ba mà rất nhiều bạn quan tâm, đó là nhân sự của đoàn bộ hành. Và hôm nay là ngày mùng 2 tháng 12 năm 2024. Và vào đêm hôm qua thì công ty Thiên Định Tuệ đã công bố danh sách 11 người đi theo. 11 người đi theo đoàn. Và về mặt pháp luật đó, thì công ty Thiên Định Tuệ không có chức năng, không có nhiệm vụ
để đưa ra cái danh sách này, mà đấy chỉ là cái danh sách tham khảo những người dự kiến đăng ký thôi, và anh Tuấn nên đưa lên như vậy thôi. Còn những ai đi theo đoàn bộ hành, đi bao nhiêu người thì bắt buộc phải qua sự phê duyệt của các cơ quan chức năng thì mới xuất cảnh được. Còn các bạn đóng vai là khách du lịch hay gì đó, các bạn đến Thái Lan, các bạn đến Campuchia, các bạn đến Lào là tùy các bạn, nhưng mà để đi theo đoàn bộ hành thì không bao giờ có con số là trên 10 người. Bởi vì tôi đã đi tiền trạm ở một số quốc gia rồi, và người ta yêu cầu chỉ cần xuất hiện trên 10 người, người ta sẽ giải tán ngay. Trên 10 người mà người ta đánh giá là ảnh hưởng đến an ninh trật tự thì người ta sẽ giải tán ngay. Và những cái người đi đăng ký là những thành viên như vậy thì mới được đi trong đoàn. Còn ví dụ như các bạn có thể gặp ở đâu đó, các bạn đón tiếp đoàn bộ hành thì không ai cấm các bạn, nhưng chỉ cần các bạn gây rối, đi theo, quay phim chụp ảnh thì cảnh sát và công an các nước sở tại người ta sẽ can thiệp ngay. Những người Việt đầu tiên sẽ bị xử phạt nặng hơn, có thể bị trục xuất, bị tịch thu phương tiện để các bạn thao tác. Nên là các YouTuber, TikToker cũng phải tính toán, và các bạn đừng bao giờ đặt ra danh sách tăng đoàn, những ai được đi, những ai không được đi. Thậm chí có những người có ý định thành lập đoàn riêng để đi bộ hành, đi theo đoàn của Sư Minh Tuệ. Đó là cái điều không thể xảy ra. Có những người đã có ý định thành lập những đoàn riêng để đi theo. Có những người sẵn sàng bỏ ra số tiền lớn để thuê các phương tiện ở nước ngoài. Nhưng mà tôi hy vọng rằng các bạn sẽ nhận thức lại vấn đề này. Nếu như các bạn vì động cơ để quay YouTube hay TikTok để các bạn kiếm tiền thì chúng tôi sẽ can thiệp. Cơ quan lãnh sự và các quốc gia sở tại người ta sẽ can thiệp. Còn nếu như các bạn thực sự yêu kính, mến phục và muốn cho con đường bộ hành của Sư Minh Tuệ được hanh thông, được thuận lợi trong một thời gian sớm nhất để đến Ấn Độ, thì các bạn theo dõi những cái quy định và những cái định hướng như thế này để các bạn điều chỉnh lại thái độ hành vi của mình. Không tụ tập, không chạy đua ra nước ngoài để tụ tập, không đeo bám. Và tôi lưu ý đoàn chỉ dưới 10 người, trong đó có những thành viên chỉ định. Và nếu như các bạn vượt qua quy định này, các bạn không chấp hành quy định này, chắc chắn các bạn sẽ xử lý. Còn các bạn có tin hay không là chuyện của các bạn. Và tôi đã đi khảo sát, cũng làm việc với lại công an và cảnh sát ở một số quốc gia tôi đi, thì họ cũng đã cơ bản đồng ý, và chỉ chờ các cơ quan lãnh sự người ta lên tiếng thì họ sẽ thực hiện. Và đây đương nhiên quyền một công dân của một quốc gia khác đến một quốc gia sở tại thì họ sẽ được không những được lãnh sự quán bảo hộ mà pháp luật của quốc gia đó sẽ bảo hộ họ. Do đó là tất cả những cái thông tin này đều là những cái thông tin xác thực, và các bạn hãy chú ý để nắm được cái quy định này. Nếu như các bạn có ý định hoặc là các bạn muốn thực hiện một cái hành động nào đó thì tôi cần phải lưu ý các bạn điều đó. Còn thời gian lộ trình để thực hiện cái chuyến bộ hành này như thế nào? Thời gian ấn định để xuất phát không phải đơn giản, phải chờ xong các thủ tục pháp lý và được các cơ quan chức năng của nhà nước phê duyệt thì mới bắt đầu chuyến bộ hành. Và với cái tiến độ như thế này, bây giờ tôi mới đi khảo sát được có 2 quốc gia thôi. Và tới đây tuần tới tôi sẽ đi tiếp tục qua khoảng 4 quốc gia nữa. Và đương nhiên là trên các chuyến hành trình như vậy tôi sẽ khảo sát khoảng 25 cây số thì sẽ có những cái điểm để khất thực, để nghỉ buổi tối thì tôi sẽ phải khảo sát. Và trong quá trình đó tôi sẽ khảo sát nhờ bà con Việt kiều hoặc là những người mà yêu mến Sư Minh Tuệ, họ sẽ giúp đỡ tôi vừa khảo sát vừa sắp xếp địa điểm để có thể qua tất cả các quốc gia. Thì các bạn thấy là tôi đi chuyến đi Campuchia, đi Lào của tôi
kéo dài 4 ngày để khảo sát các địa điểm. Đó là những cung đường ngắn. Còn chuyến đi Thái Lan là từ Thái Lan thì được công dân các nước ASEAN thì được vào Thái Lan trong vòng 60 ngày. Và quãng đường di chuyển tôi tính từ Lào đến Thái Lan ấy, từ Lào đến Bangkok là 670 cây, 690 cây gì đấy. Từ Thái Lan ra đến cửa khẩu của Myanmar 470 cây nữa. Thì sẽ phải khảo sát mất khoảng 1 tuần, 2 tuần. Và sau đó thì tôi sẽ phải nắm tình hình chiến sự ở Myanmar như thế nào, rồi sẽ phải tiếp tục khảo sát con đường đi ở đó. Và đương nhiên là tôi có sự đồng hành của bạn Lê Khả Giác, một người đã được sư Minh Tuệ lựa chọn, sẽ cùng tư vấn với tôi để khảo sát cái cung đường này. Và cái giai đoạn khảo sát này thì anh Lê Khả Giác anh chưa đi, bởi vì anh còn chăm sóc cho vợ anh sắp sinh như các bạn đã biết rồi, nên anh chưa đi mà anh chỉ đường cho tôi thôi. Và bên cạnh đó tôi nhận được sự hỗ trợ của những người âm thầm giúp đỡ, những hướng dẫn viên du lịch, những người dẫn tour du lịch đã từng đi cung đường này, tất cả về mặt thủ tục pháp lý. Và có rất nhiều người hỗ trợ tôi, bảo anh cần gì anh cứ nói em hỗ trợ được gì em hỗ trợ hết. Thì cái đấy các bạn phải thấy rằng là không chỉ tôi được sự ủng hộ của các bạn, mà được rất nhiều người ủng hộ trên các cái cung đường như vậy, kể cả việc đi khảo sát. Thì chắc chắn rằng tôi sẽ phải đi khảo sát các cung đường đó, đặc biệt là tuyến đường qua Myanmar, nơi chiến sự đang xảy ra ở phía Bắc. Và cái điều kiện nhập cảnh vào Myanmar hiện nay rất là khó khăn. Không chỉ có hộ chiếu là được, mà bắt buộc phải xin, mặc dù là nước ASEAN nhưng vẫn phải xin visa giấy để đi vào Myanmar. Sau đó mới qua là đi lên phía Bắc thì nguy hiểm. Vậy sẽ phải băng qua Bangladesh và sẽ phải tìm cái con đường nó như thế nào. Thì cái thời gian mà khảo sát như vậy rất tốn thời gian. Nên các bạn đừng xôn xao thành lập tăng đoàn hay là háo hức để chuẩn bị sang Campuchia, sang Lào trong một vài ngày tới, trong một vài tháng tới, hay là những YouTuber đang canh ở xung quanh công ty Thiên Định Tuệ để xem đoàn đi lúc nào. Thì tôi khuyên các bạn rằng các bạn đang uổng công, bởi vì kế hoạch bây giờ vẫn chỉ nằm trên giấy và chưa được phê duyệt, nên là có rất nhiều thứ phải giải quyết mới có thể đi được. Rồi, câu hỏi thứ 5 là các tình huống nguy hiểm có thể xảy ra thì sẽ phải xử lý như thế nào. Đầu tiên là các bạn lo ngại là sư Minh Tuệ đi ra nước ngoài, như vậy thì sẽ gặp những tình huống nguy hiểm, như là sẽ bị kẻ xấu tấn công, như là bị người đeo bám, như là trong đoàn có thành viên bị bệnh, bị ốm, thậm chí là bị đột tử, nguy hiểm đến tính mạng, sức khỏe. Thậm chí sư Minh Tuệ cũng có thể bị ốm đau, bệnh tật, thậm chí là có thể là có những cái tình huống khó vượt qua được. Thì tất cả những tình huống đó đều có thể xảy ra, mức độ nguy hiểm có thể xảy ra. Thậm chí khi các bạn đeo bám, cố tình đeo bám như vậy, người ta thấy gây rối cho an ninh trật tự, người ta sẽ buộc phải xuất cảnh ra khỏi quốc gia sở tại. Thì lúc đó chúng tôi sẽ xử lý như thế nào? Chúng tôi đã lên phương án để xử lý, và đương nhiên là những tình huống đó sẽ có tất cả bài toán đều có lời giải, và tất cả tình huống đều có cách xử lý theo thượng sách, hạ sách và trung sách. Thậm chí phải có những phương án dự phòng ABCD gì đó. Thì cái này tôi xin phép không tiết lộ. Đương nhiên là các bạn sẽ lường trước những tình huống nguy hiểm đối với đoàn bộ hành, và đặc biệt là đối với sư Minh Tuệ. Rồi, câu hỏi thứ 6 là ai sẽ là người bảo vệ sư Minh Tuệ? Thì tôi vẫn khẳng định lại là gì? Giữ giới luật của đạo Phật, và cái việc giữ giới luật, giữ phẩm hạnh và giữ cho mình không vi phạm pháp luật là có thể nói là một cái bình phong, là một chỗ dựa vững chắc nhất của sư Minh Tuệ. Không thể dựa vào ai khác mà phải dựa vào chính sư Minh Tuệ. Sư Minh Tuệ giữ giới có kiên trì trên con đường bộ hành hay không, có ý chí quyết tâm nghị lực hay không, thì chính sư Minh Tuệ mới bảo vệ được mình.
Điều thứ hai là Sư Minh Tuệ vẫn là công dân Việt Nam, được pháp luật Việt Nam bảo vệ, được lãnh sự của Việt Nam ở các nước sở tại bảo hộ quyền công dân. Và Sư Minh Tuệ ngoài việc là một công dân nước ngoài đến nước sở tại thì cũng là một người mà nổi tiếng trong thời gian vừa qua. Vì vậy các quốc gia sở tại người ta sẽ chú ý, do đó người ta sẽ có những cái kế hoạch để bảo đảm an ninh trật tự khi cái đoàn bộ hành này đi qua. Do đó là những cái cơ sở để bảo vệ Sư Minh Tuệ thì như tôi đã nói. Ngoài ra thì đi theo đoàn thì sẽ có những người sẽ bảo vệ cho Sư Minh Tuệ, các cái sư nhỏ đi theo, và có một hai người cũng khá là chuyên nghiệp đi theo đoàn để bảo vệ an toàn. Và đương nhiên chúng tôi sẽ không được đem theo vũ khí, không được đem theo những cái phương tiện mà các quốc gia sở tại cấm, nên chúng tôi sẽ tận dụng tất cả những cái phương tiện kỹ thuật hợp pháp để có thể bảo vệ được Sư Minh Tuệ và an toàn, cũng như là những cái thành viên. Thì có thể nói rằng là gì, hoàn toàn có cơ sở để bảo đảm an toàn cho Sư Minh Tuệ, cho dù có những tình huống nguy hiểm xảy ra. Còn khi đi qua một quốc gia đang nội chiến như ở Myanmar thì chúng tôi biện pháp duy nhất là gì, là tránh đi ở những nơi nguy hiểm. Thậm chí nếu kéo dài tình trạng đó, người ta không cho nhập cảnh thì cũng phải đi vòng vòng ở các nước ASEAN khác. Đó là cái tình huống đặt ra như vậy. Thì khi mà đoàn tham gia cái đoàn bộ hành này thì mọi người sẽ cần phải tham gia, không chỉ bảo đảm cho an toàn của Sư Minh Tuệ mà phải chính bản thân mình nữa. Nên đấy là cái câu hỏi số 6. Câu hỏi số 7 là đến Ấn Độ rồi, sau đó làm gì? Đến Ấn Độ rồi thì chúng tôi sẽ xin visa cho Sư Minh Tuệ đến Nepal, Bhutan. Ở Nepal thì nó giáp với Himalaya, Bhutan nó cũng giáp, mà đó là cái ước nguyện của Sư Minh Tuệ sẽ ẩn tu tại Himalaya. Và hộ chiếu của visa của Ấn Độ thì 5 năm, Nepal rồi Bhutan cũng tương tự như vậy, nhưng mà Nepal mới vào được Bhutan thì lúc đấy chúng tôi sẽ tính toán những cái thủ tục pháp lý, thậm chí là gia hạn, và sẽ nhờ các cơ quan lãnh sự giúp đỡ để giúp cho Sư Minh Tuệ có thể bộ hành trên các quốc gia đó một cách thuận lợi nhất. Và khi đến Ấn Độ thì chúng tôi chỉ giúp thêm thủ tục pháp lý, còn sau đó thì sư sẽ tự bộ hành và đi qua các quốc gia còn lại. Và đến lúc đó thì mới kết thúc hành trình, cái chuyến bộ hành từ Việt Nam sang Ấn Độ. Còn sau đó Sư Minh Tuệ có trở về Việt Nam hay không, bằng con đường nào thì chúng tôi chưa biết được. Và cái sứ mệnh của đoàn bộ hành là hỗ trợ Sư Minh Tuệ đi đến Ấn Độ. Thì đây là toàn bộ câu chuyện, toàn bộ những vấn đề, những câu hỏi mà tôi giải đáp với các bạn. Còn đương nhiên, kể cả khi tôi nói rõ ràng như vậy rồi, vẫn có người vào tấn công. Kể cả khi tôi nói rõ ràng như vậy rồi, nhưng vẫn có người cố tình thực hiện sai hoặc sai cái định hướng, thì đó là tùy vào các bạn. Tôi không có quyền ngăn cấm. Nhưng làm bất cứ việc gì thì chúng ta đều phải nghĩ đến hậu quả của nó. Và nói như Sư Minh Tuệ, có đi được Ấn Độ hay không thì tôi vẫn vui vẻ, mà không đi được Ấn Độ tôi vẫn vui vẻ đón nhận. Sư nói như vậy. Có được khất thực hay không thì sư vẫn vui vẻ, mà không được đi khất thực sư vẫn vui vẻ đón nhận. Và câu cuối của tôi đó là gì? Chuyến bộ hành đến Ấn Độ có thành công hay không, vẫn vui vẻ đón nhận. Chuyến bộ hành đến Ấn Độ có thất bại, vẫn vui vẻ đón nhận, và coi đó là một trải nghiệm và thử thách. Chào các bạn. Hôm nay tôi làm chiếc clip này để nhờ sự trợ giúp của các bạn. Và chính thức chúng tôi sẽ tuyển tình nguyện viên ở các quốc gia trên đường mà đoàn bộ hành sẽ đi qua từ Việt Nam đến Ấn Độ.
Và các bạn biết rằng cung đường của chúng tôi đi thì qua nhiều quốc gia, trong đó có những quốc gia có chiến sự. Vì vậy mà chúng tôi cũng rất mong muốn là sẽ nhận được sự giúp đỡ của mọi người. Đầu tiên là mọi người giúp đỡ bằng cách là gì? Giữ gìn trật tự, đừng có đeo bám theo đoàn, có thể gặp, có thể tiếp xúc nhưng mà phải giữ trật tự theo luật pháp của nước sở tại. Và thứ hai là các bạn có thể giúp đỡ chúng tôi từ giai đoạn khảo sát. Cung đường mà chúng tôi đi là chúng tôi chọn cung đường ngắn nhất với thời gian nhanh nhất. Vì vậy mà tôi cần sự trợ giúp của các tình nguyện viên ở Campuchia, Lào, Thái Lan, Myanmar, Bangladesh. Thì đó là các quốc gia mà chúng tôi cần tình nguyện viên. Và tôi đã khảo sát ở 2 quốc gia rồi. Còn bây giờ là tôi sẽ đi Thái Lan vào cuối tuần này. Chính xác là tối thứ Bảy tôi sẽ có mặt tại Bangkok. Thì cũng rất mong rằng có bạn nào đó trợ giúp tôi khảo sát cung đường từ cửa khẩu Vàng Tao của Lào đến Bangkok, cũng như từ Bangkok lên tới Myanmar, và dự kiến thời gian khoảng 1 tuần. Và nếu được tôi sẽ nhập cảnh Myanmar để tiếp tục khảo sát cung đường ở Myanmar. Và sau đó thì nếu mà con đường thuận lợi thì lên thẳng Ấn Độ, không qua Bangladesh. Nhưng mà trường hợp mà không thuận lợi thì sẽ phải tính đường qua Bangladesh. Thì cũng mong sự trợ giúp của các bạn. Và sự trợ giúp ở đây thì chúng tôi không nhận tài chính, không nhận bất kỳ một khoản viện trợ tài chính nào cả. Chúng tôi chỉ xin là nhận sự giúp đỡ về sức người. Các bạn là Việt kiều ở đó lâu năm thì các bạn sẽ rành đường đi nước bước, những nơi mà có thể trú chân, những nơi có thể nghỉ qua đêm, rồi những nơi có thể khất thực, và thậm chí những nơi có thể là cái điểm mà ẩn náu khi mà gặp sự cố nữa. Rồi nếu được thì các bạn có thể bố trí cho chúng tôi một chiếc xe bán tải đi trong lãnh thổ của nước Thái, và chúng tôi sẽ chi trả tiền xăng, tiền phí cầu đường. Còn lại các bạn giúp tôi khảo sát, rồi sau đó thì khi mà đoàn bộ hành đi tới thì các bạn cũng giúp đỡ đoàn bộ hành việc sắp xếp trật tự, không để cho nhiều người hiếu kỳ đu bám, cũng không để cho YouTuber người ta quay, người ta đưa những hình ảnh không hay lên và nó gây mất trật tự ở những quốc gia sở tại. Thì tôi một lần nữa tôi xin rất mong sự giúp đỡ của các kiều bào ở các quốc gia mà đoàn bộ hành đi qua. Và đương nhiên là những người thực sự yêu kính sư Minh Tuệ thì người ta mới sẵn lòng làm cộng tác viên. Còn những người mà không yêu kính thì thôi xin bản phép là cho qua. Còn đây là tôi chỉ xin cầu viện những tình nguyện viên là những người yêu kính sư Minh Tuệ và góp công, góp sức để giúp đỡ chuyến bộ hành này thành công một cách tốt đẹp. Cảm ơn các bạn. Và nếu như bạn nào có điều kiện mà tình nguyện trở thành tình nguyện viên của chuyến khảo sát tới đây cũng như là chuyến bộ hành tới đây thì các bạn có thể liên hệ inbox cho tôi, hoặc là nhắn tin qua cái thông tin mà trên thông tin của những cái trang mạng xã hội tôi có để lại đó, thì các bạn có thể nhắn tin và tôi sẽ liên hệ trở lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi clip này. Chào các bạn, chúc một ngày mới an lành. Và hôm nay tôi làm chiếc clip này để giải thích một số vấn đề. Khi mà tôi đăng một chiếc clip mà trả lời về 7 câu hỏi thì cũng có rất nhiều người lo lắng, vừa vui mừng vừa lo lắng. Đặc biệt là cái câu hỏi số 7 mà sau khi đến Ấn Độ rồi sẽ làm gì. Thì hôm nay tôi sẽ lý giải để các bạn hiểu được cái ý này của thầy Minh Tuệ. Và một câu hỏi nữa đó là có rất nhiều người lo lắng về công tác hậu cần y tế.
của thầy khi đi bộ hành trên đường. Thì tôi cũng xin chia sẻ để các bạn yên tâm. Và một cái câu hỏi thứ ba nữa là nhiều người bảo rằng đi thì cứ đi im im vậy thôi, còn tranh thủ cái mối quan hệ cá nhân gì đó để nhờ người ta giúp đỡ, chứ cần gì phải kêu gọi tình nguyện viên. Thì tôi sẽ lý giải 3 vấn đề này thôi. Đầu tiên là quay quanh cái clip mà tôi làm về 7 câu hỏi. Thì tôi có nói là sau khi đến Ấn Độ xin visa gì cho thầy xong thì tôi sẽ quay về và thầy sẽ đi bộ hành ở trong 3-4 nước đó. Và tôi chỉ nói đến đây thôi. Và tôi cũng nói với các bạn biết rằng khi thầy đi bộ hành ở các nước đó thì bất kỳ khi nào thầy yêu cầu tôi đưa thầy trở về thì tôi sẽ sang đấy để đưa thầy trở về. Và đương nhiên là điều kiện phải cho phép, điều kiện ở Việt Nam phải cho phép, an toàn thì thầy mới trở về. Và tâm nguyện của thầy là cuối đời là thầy sẽ ẩn tu ở Himalaya. Nhưng mà thầy cũng nói là nếu có duyên thầy phải trở lại Việt Nam. Thầy còn phải đi khất thực 150 hộ ở thôn 6 xã Ia Tô, và đi 3 tỉnh miền Tây mà thầy chưa đến, và trở về quê ở Kỳ Anh, Nghệ Tĩnh, Hà Tĩnh để khất thực ở thôn đó nữa thì mới hoàn thành cái tâm nguyện. Nên có một số bạn nói rằng bạn rất vui khi mà thầy đi đến Ấn Độ và thậm chí là ẩn tu ở Himalaya. Nhưng có những người cũng rất buồn. Còn những kẻ chống phá thì lại bảo rằng đây là một âm mưu gì đó. Cái điều này nó khá là nực cười. Thuyết âm mưu mà các bạn có thể đặt ra hàng trăm thuyết âm mưu. Nhưng mà tất cả ở đây đều là tâm ý của thầy Minh Tuệ. Và tôi là người làm theo tâm ý đó. Còn nếu như chẳng hạn như trong tháng tới, 2-3 tháng tới mà thầy thay đổi ý định, thầy bảo thầy không đi Ấn Độ nữa, cho dù tôi có chuẩn bị sẵn như thế nào mà thầy bảo thầy không đi nữa, thì tôi vẫn phải thực hiện tâm ý đó. Và tôi không oán than cái gì cả, bởi vì tôi tự nguyện mà. Nên là các bạn yên tâm về điều đó. Và tất cả những gì tôi thực hiện đều theo tâm ý của thầy Minh Tuệ. Nên phải giải thích để các bạn rõ điều đó. Còn vấn đề thứ hai mà rất nhiều người lo lắng và nhiều người cũng ủng hộ và có nhã ý ủng hộ, như là thuốc men này. Có rất nhiều người ủng hộ, từ những cái loại thuốc như là xoa bóp, thuốc bị bầm chân, xương khớp, rồi các dụng cụ thiết yếu như là máy để thử độc, rồi ống hút để lọc nước, rồi các cái thiết bị y tế. Và thậm chí là có người bảo là phải đưa lương thực thực phẩm đi để cho đoàn ăn, rồi phải chăm lo cho thầy chu đáo. Rồi có người bảo mua lều cho thầy để ngủ cho nó không bị côn trùng cắn hay là bị gió lạnh như vậy. Thì các bạn cũng đã có lòng. Nhưng mà tôi cũng giải thích như thế này. Bình thường thì tôi không nói những câu chuyện này ra, nhưng mà tất cả những câu chuyện này thì tôi và thầy đã trao đổi hết. Thầy có nói rằng giả sử đi qua đoạn đường vắng nào đó mà không có người dân, không thể khất thực được, thì thầy chỉ uống nước suối rừng. Uống nước thì cũng uống nước tự nhiên như vậy. Bởi vì các cái loài động vật nó uống nước tự nhiên nó cũng bình thường mà, con người mình cũng bình thường, xưa con người vẫn vậy mà. Nên thầy sẽ uống nước tự nhiên. Và các sư nhỏ cũng như vậy. Rồi nếu không có khất thực được đồ ăn để ăn thì cũng lấy cây rừng, trái cây rừng mà ăn thôi.
Còn đương nhiên là những người đi theo người đời như tôi hoặc những người khác thì tôi sẽ chuẩn bị lương khô hết. Và chúng tôi vẫn cần có sức khỏe để duy trì, và tôi vẫn có thể có lương thực hết để mang theo xe hết. Nhưng mà riêng thầy và các sư nhỏ sẽ giữ hạnh, giữ giới và sẽ thực hiện đúng như vậy. Nên là không có chuyện là lương thực hay là nước suối đem theo đưa cho thầy uống, không có chuyện đó. Chỉ khi nào thầy khất thực được nước uống thì thầy uống, thầy khất thực được thức ăn thì thầy ăn, mà trước ngọ nha. Còn về chỗ ăn ngủ á thì các bạn nhà ý là tặng lều, tặng võng, tặng gì đó, thì ở đây tôi không đặt ra yêu cầu gì đối với các thành viên là mỗi ông tự trang bị. Tôi không có khả năng để đi trang bị cho mấy ông cái đó, tôi chỉ trang bị cho tôi thôi. Còn ông nào đi là phải tự trang bị tất cả những cái thiết bị cần thiết. Và thầy thì không có ngủ lều, chỉ ở nhà hoang. Và nếu mà không có nhà hoang á, thì ở nghĩa địa. Ví dụ như sang Lào, sang Thái thì người ta không có nghĩa địa như ở Việt Nam, mà nghĩa địa là những cái ở trong chùa hết. Ở trong chùa thì như vậy thì cũng vẫn có thể tá túc được, hoặc là những nơi rừng xa nhà dân để tránh phiền hà, thì sẽ ăn nghỉ như vậy. Còn các bạn lo lắng là nhiều người bảo rằng là phải có đoàn bác sĩ, phải có một người về y tế, thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị rồi. Các bạn thấy rằng trong đoàn chỉ khoảng 10 người như vậy thôi, nhưng mà có những người rất giỏi võ này để bảo vệ thầy này, có những người có những kỹ năng để bảo vệ thầy này, có một người chuyên về đông y, sơ cấp cứu của Tây y, từng học ở y tế ra và hiện nay đang tiếp tục cập nhật. Và bản thân tôi thì cũng có một số kiến thức về, khi mà còn trong quân ngũ thì cũng có một số kiến thức về vấn đề sơ cấp cứu, thì cũng có thể hỗ trợ mọi người được. Nên các bạn cũng yên tâm về y tế. Còn hậu cần là tất cả chỉ chuẩn bị cho những người như tôi thôi. Lương khô thì mình đem theo chắc ít thôi, nước uống vậy thôi. Còn các thầy là phải đúng với bản chất, tự nhiên hết. Khất thực có thì dùng, không có thì phải uống nước suối, ăn trái cây rừng. Còn ngủ thì đương nhiên là chúng tôi không tiết lộ là chúng tôi sẽ ngủ như thế nào, bố trí bố phòng như thế nào. Nhưng mà các bạn cũng không phải quá lo lắng về điều đó, bởi vì thầy cũng có những cái cách để giữ sức khỏe, để bảo vệ cho mình mà các bạn sẽ không ngờ tới được. Sau này khi kết thúc chuyến hành trình, tôi sẽ tiết lộ cho các bạn biết. Các bạn sẽ thấy rằng mỗi người sẽ có một kỹ năng, kể cả thầy có những kỹ năng sinh tồn rất là hay. Thì đấy là cái lo lắng của các bạn. Rồi sau khi tôi làm một cái clip về kêu gọi các tình nguyện viên hỗ trợ, và tôi cũng nhấn mạnh rằng tôi không nhận tiền, mà chỉ nhận sự hỗ trợ để giúp đỡ bảo đảm an ninh trật tự cho đoàn, rồi về phương tiện di chuyển, khảo sát, đặc biệt là hướng đạo, rồi đặc biệt là quan hệ với địa phương, mà nhất là ở Myanmar. Và nếu như bạn nào mà đang ở Myanmar lâu rồi, có biết ngôn ngữ ở đó, thì vài ngày tới đây tôi sẽ tới Myanmar, thì các bạn có thể hỗ trợ tôi tiếp tục. Là có lẽ là mình phải có một cái truyền thông đến các cái lực lượng ở Myanmar, rồi người dân ở Myanmar, để họ ủng hộ cái chuyến bộ hành này. Còn nếu không thì sẽ rất là khó thực hiện. Và khi tôi kêu gọi tình nguyện viên như vậy thì tôi đã nhận được sự giúp đỡ rất to lớn. Mà có những sự giúp đỡ các bạn không ngờ tới được. Mà có những người có tiềm lực
thậm chí giải quyết được những bài toán mà tôi suy nghĩ rất nhiều ngày. Nên đó hoàn toàn là một cái lời kêu gọi rất hiệu quả. Không phải là phô trương hay là không phải là để lên tiếng kêu gọi gì cả, để câu view câu like gì cả. Bởi vì muốn thành công thì mọi người phải chung sức đồng lòng, và đặc biệt là sự hỗ trợ của kiều bào ở các quốc gia mà đoàn sẽ đi qua. Đó là một nguồn lực rất lớn. Như tôi đã nói với các bạn là bên cạnh cái sự hỗ trợ, bên cạnh cái sự bảo vệ, đầu tiên là giữ giới của thầy Minh Tuệ và các sư nhỏ, rồi giới luật sẽ bảo vệ, rồi pháp luật Việt Nam, pháp luật quốc tế, pháp luật của các quốc gia sở tại, và đặc biệt là sự hỗ trợ của kiều bào ở các nước mà đoàn đi qua là một trong những cái cơ sở để thành công. Còn nếu như với sức của chúng tôi thì nó không thấm vào đâu được cả, nhưng mà với sức mạnh của cả cộng đồng, những người, tôi tin rằng với sự hỗ trợ của cộng đồng, đặc biệt là kiều bào ở nước ngoài, thì sẽ quyết định đến thành công của chuyến bộ hành này. Và tôi cũng rất mong được tiếp tục nhận được sự hỗ trợ của tất cả các bạn, đặc biệt là các kiều bào yêu kính sư Minh Tuệ ở các nước sở tại mà nơi đoàn đi qua. Chào các bạn, chúc một buổi sáng tốt lành. Và hôm nay tôi sẽ nói về chủ đề bài toán Myanmar. Như các bạn đã biết rằng con đường bộ hành từ Việt Nam đến Ấn Độ gặp rất nhiều chông gai, có rất nhiều bài toán phải giải. Trong đó bài toán quan trọng nhất đó là sự đeo bám của các YouTuber và tập trung đông người, thì cơ bản đã được giải quyết khi đoàn đi qua nước ngoài và có sự bảo đảm của cộng đồng người Việt ở nước ngoài cũng như các cơ quan chức năng của các nước sở tại. Đương nhiên còn rất nhiều bài toán khác. Còn những bài toán nhỏ nhỏ như là cái đơn kiện của một người nào đó Bình Dương với thầy Minh Tuệ và công ty Thiên Định Tuệ. Và hôm qua thì anh Tuấn, giám đốc công ty Thiên Định Tuệ, đã lên công an huyện Iagrai để giải quyết rồi. Với những cái đơn kiện như thế này thì nó không khó khăn gì để giải quyết và không có chuyện cấm xuất cảnh. Bởi vì căn cứ để cấm xuất cảnh ở đây là phải có cái hành vi phạm tội hoặc vi phạm pháp luật xác thực, và cơ quan chức năng nhận thấy rằng phải cấm xuất cảnh để ngăn chặn cho tội phạm hoặc ngăn chặn những cái hành vi vi phạm pháp luật có thể gây thiệt hại cho một người nào đó, và hoặc là có quyết định có hiệu lực của tòa án thì mới cấm xuất cảnh. Còn những trường hợp như thế này thì không thể cấm xuất cảnh được. Thì đây không phải là bài toán nan giải, và các bạn cũng đừng lo lắng về điều này. Bài toán lớn nhất phía trước của đoàn bộ hành đó chính là phải làm cách nào để vượt qua Myanmar. Như các bạn đã biết rằng Myanmar là một quốc gia Đông Nam Á, một quốc gia rộng lớn với có rất nhiều tài nguyên, đặc biệt là tài nguyên đất đai, tài nguyên rừng và khoáng sản như là đá, và cũng thu hút sự quan tâm của rất nhiều các quốc gia lớn đến đây để khai thác tài nguyên. Và tình hình ở Myanmar hiện nay rất là phức tạp. Một quốc gia rộng lớn như vậy với gần 60 triệu dân, và đặc biệt là đây là một quốc gia đa sắc tộc với 68% là dân tộc Myanmar hay còn gọi là người Miến, còn lại là các dân tộc thiểu số khác. Và điểm đặc biệt nữa là Myanmar có đến 88,9% người dân là Phật tử, là tín đồ Phật giáo. Đây là một điều rất thuận lợi. Nhưng kể từ năm 2021, khi mà quân đội đảo chính, lật đổ chính quyền do dân bầu, và trên cả nước đã diễn ra những cuộc biểu tình ôn hòa, sau đó leo thang thành vũ trang. Và hiện nay thì đất nước Myanmar đang bị chia cắt. Myanmar thì có 7 tiểu bang, và hầu như là mỗi tiểu bang thì một là do chính phủ kiểm soát, hai là do
chính phủ hiện nay là chính quyền quân sự kiểm soát, hai là những lực lượng thân với chính quyền quân sự, và còn lại là các lực lượng chống lại hay còn gọi là phiến quân, thì họ sẽ tổ chức ra những cái liên minh. Và hầu như là không có một tiểu bang nào, không có một bang nào là rõ ràng sự phân chia này, mà thường là xen kẽ, cài răng lược. Ở những trung tâm thành phố lớn thì do một trong hai bên chiếm giữ, còn ở những vùng ven, đặc biệt là biên giới, thì kiểm soát ở đây rất là khó kiểm soát. Và do phải đối mặt với các lực lượng phiến quân như vậy, nên là quân đội Myanmar không đủ sức để cáng đáng, không đủ sức để kiểm soát các vùng biên giới, kể cả biên giới tiếp giáp với Trung Quốc, biên giới tiếp giáp với Lào, tiếp giáp với Thái Lan, tiếp giáp với Bangladesh. Và thực tế đã có những cái cuộc đụng độ xảy ra. Thậm chí là có những khu vực phi quân sự giữa biên giới Thái Lan và Myanmar cũng đã bị các cái lực lượng phiến quân chiếm đóng. Do đó để vượt qua Myanmar thì không phải dễ dàng và luôn tiềm ẩn sự nguy hiểm. Và để vượt qua thì có nhiều cách. Cách đơn giản nhất là đi vòng qua Myanmar bằng cách là đi bằng đường biển từ Phuket, Thái Lan, vòng qua Myanmar để đến Bangladesh. Và điều đó thì không nằm trong tính toán của chúng tôi, bởi vì đây là cuộc bộ hành. Có nhiều người bảo rằng sao không đi vòng lên Trung Quốc. Các bạn biết rằng là ở khu vực tiếp giáp giữa Myanmar đi lên miền Tây Tạng rồi Vân Nam của Trung Quốc thì các bạn thấy tới Vân Nam thì đường núi khá là hiểm trở, và một điều quan trọng nhất là không dễ dàng xin thị thực visa để sang Trung Quốc cho tất cả mọi người trong 10 người trong đoàn bộ hành. Riêng lẻ thì có thể được, nhưng mà 10 người thì rất là khó, nên là cái việc mà đi đường đấy là hầu như không thể xảy ra. Còn hôm qua, mấy ngày trước đây và ngày hôm qua thì đã có một gọi là một tình nguyện viên. Cậu này còn khá là trẻ nhưng mà đã có thời gian sống ở khu vực UAE rồi Ấn Độ và ở dãy Himalaya. Thì cậu này đang ở Việt Nam và hôm qua đã lên đến Gia Lai. Trước đó thì cậu ấy có trình bày cái phương án trên nền tảng TikTok thì tôi đã xem rồi. Và hôm qua cậu ấy lên trên Gia Lai, có đến công ty Thiền Định Tuệ, nhưng mà không được gặp thầy Minh Tuệ. Cậu ấy cũng khá là buồn, nhưng mà cậu ấy bảo rằng cậu ấy sẽ quyết tâm để đưa thầy Thích Minh Tuệ đến Himalaya một cách an toàn nhất. Và sau đó thì các YouTuber có quay về bản đồ bố phòng quân sự ở khu vực đấy, bản đồ quốc phòng. Cái bản đồ giấy đó là rất là quý giá. Và tôi và cậu ấy cũng đã trao đổi qua tin nhắn với nhau về phương án để đưa đoàn bộ hành đi đến đất nước Ấn Độ một cách an toàn nhất. Và cậu ấy có đưa ra một cái phương án, đó là sẽ đi lên phía bắc của Lào và có 3 con đường, đặc biệt là đi qua con đường cầu hữu nghị Myanmar Lào. Thực ra chúng tôi đã nghiên cứu con đường này rồi và tôi cho rằng phương án này không khả thi. Cậu ấy thì bảo rằng tôi đảm bảo 100% an toàn cho ông Thích Minh Tuệ. Nhưng tôi hỏi cậu ấy về kiến thức về nắm bắt các lực lượng nào kiểm soát chính trị đó như thế nào, cung đường đi như thế nào và tình hình an ninh ở đó như thế nào thì cậu ấy không trình bày được. Do đó rằng tôi thấy rằng là cái việc ở đây các bạn lưu ý rằng là đoàn bộ hành đi công khai hợp pháp và mang một sứ mệnh là của một người tu tập, cầu mong đem đến hòa bình hạnh phúc cho mọi người. Nên không có chuyện là chúng tôi đi bất hợp pháp, cũng không có chuyện là chúng tôi vượt biên bằng đường tiểu ngạch, hay cũng không có chuyện là chúng tôi đi để nhanh đến bằng các phương tiện khác để qua mắt người này qua mắt người kia. Điều đó chúng tôi không bao giờ làm. Nếu mà làm như vậy thì tốt nhất là không nên đi bộ hành nữa. Còn khi đã quyết tâm bộ hành từ Việt Nam sang Ấn Độ thì phải đi bằng đường bộ, đi bộ hành bằng đường bộ, trừ tình huống cấp bách, cấp thiết lắm và không thể nào vượt qua sẽ phải tính đến hạ sách nào đó. Còn hiện tại thì chúng tôi chưa tính đến phương án của cái bạn người nước ngoài này.
Mặc dù bạn ấy rất nhiệt tình, thậm chí bạn ấy nói rằng là bạn ấy rất hâm mộ thầy Minh Tuệ. Bạn ấy đã chuẩn bị sẵn một ngôi chùa ở bên dãy Himalaya, đã treo cờ theo màu áo y phấn tảo của thầy Minh Tuệ. Tôi rất ghi nhận cái điều đấy, và tôi cũng đã theo dõi bạn ấy từ lâu, và tôi cũng đã trao đổi với bạn ấy. Nhưng mà thực sự giữa cái sự nhiệt tình, kinh nghiệm của bạn ấy thì tôi biết rằng bạn ấy có thừa để vượt qua một cái cung đường phức tạp ở phía Bắc Lào và Myanmar. Nhưng mà để đưa thầy Thích Minh Tuệ đi được con đường đó mạo hiểm như vậy, và một con đường có thể nói rằng không hợp pháp, thì chúng tôi sẽ không đi con đường đó. Vậy thì bây giờ chúng tôi sẽ đi con đường nào và bằng cách nào? Thực ra thì bài toán này cũng đã cơ bản đã được giải nhờ một sự giúp đỡ rất lớn của một anh. Tôi gọi là anh nhưng mà anh cũng khá là lớn tuổi, năm nay 60 mấy tuổi rồi, là tình nguyện viên giúp đỡ bằng những mối quan hệ của mình. Nhưng mà vẫn tiềm ẩn sự nguy hiểm, bởi vì các bạn biết rằng là chúng tôi muốn đi bằng con đường đại đạo, tức là đi công khai minh bạch, đi bằng con đường rộng lớn nhất, dễ dàng nhất, đó là đi từ cửa khẩu Mirsot. Từ cửa khẩu Mirsot. Và ngay từ kiểm soát cửa khẩu này đã là, bây giờ là lực lượng vẫn là lực lượng quân đội kiểm soát, nhưng mà đi sâu vào trong nội địa thì có nhiều cái lực lượng khác nhau kiểm soát. Trong đó có những lực lượng thân chính phủ và có những lực lượng là phiến quân. Và giữa các lực lượng này họ đấu đá, xung đột lẫn nhau. Do đó là không có chuyện đàm phán giữa lực lượng này với lực lượng kia, rất là khó. Mặc dù ngày mùng 3 vừa rồi, ngày thứ Tư vừa rồi, thì Liên minh quân sự, Liên minh Dân chủ Myanmar, viết tắt là MNDDA, và một bên nữa rất mạnh, đó là quân đội giải phóng, tức là hai lực lượng liên minh về liên minh phiến quân rất là lớn, đã tuyên bố ngừng bắn, đơn phương ngừng bắn để đàm phán với lại chính quyền quân sự. Mặc dù chính quyền quân sự chưa lên tiếng, nhưng mà Trung Quốc thì đã ra một cái thông báo là rất hoan nghênh cái ý tưởng này, bởi vì quyền lợi của Trung Quốc ở Myanmar rất là lớn và họ cũng không muốn phức tạp cái tình hình này kéo dài. Vì vậy mà tháng vừa rồi thì thủ lĩnh của quân đội của Liên minh Dân chủ, của những người dân tộc thiểu số, thì có tin của những tờ báo độc lập nói rằng ông ấy đã bị bắt giữ ở Vân Nam, nhưng Trung Quốc thì bảo rằng ông ấy đến đây để điều trị. Nhưng mà các tờ báo độc lập thì nói rằng là Trung Quốc muốn gây sức ép để cho các lực lượng phải ngồi vào đàm phán với nhau để thiết lập lại hòa bình ở Myanmar. Đây là một tín hiệu rất đáng mừng, và tôi hy vọng rằng trong thời gian khoảng 3 đến 4 tháng tới, 5-6 tháng tới, khi mà đoàn bộ hành đi đến thì tình hình an ninh trật tự ở khu vực, ở đất nước Myanmar có thể được vãn hồi. Còn nếu như tiếp tục như vậy thì chúng tôi vẫn có cách để đi. Và cách để đi ở đây là như tôi đã nói, là sẽ đi bằng con đường đại đạo, đi thẳng vào cửa khẩu Mirsot và băng qua để đi hướng đến cửa khẩu Moret để vào Ấn Độ. Và sẽ trải qua rất nhiều cái sự kiểm soát qua 3 cái tiểu bang là San, Malandi và Sagaing. Thì qua 3 tiểu bang này, và tôi tính toán là có khoảng 10 mấy lực lượng kiểm soát. Như vậy thì con đường đi tốt nhất là đi con đường đại đạo và mang một sứ mệnh hòa bình, hạnh phúc. Và chúng tôi sẽ liên hệ với tổ chức Hội Chữ Thập Đỏ Quốc tế có mặt tại Myanmar để nhờ họ giúp đỡ, và sẽ tổ chức một cái đoàn. Và nếu như lúc này tôi mới cần đến các bạn tình nguyện của các bạn, chúng tôi sẽ tổ chức một cái đoàn đi, và đến đó thì có thể là cấp phát một số lương thực, thực phẩm cho những người dân khó khăn mà chúng tôi trên cung đường đi, và tổ chức chữa bệnh, cấp thuốc theo đúng tinh thần của Hội Chữ Thập Đỏ Quốc tế, và mang một thông điệp hòa bình, hạnh phúc
cho người dân Myanmar. Và khi mà chúng tôi đi độc lập, không liên quan đến một thế lực chính trị nào, và đi hoàn toàn mang sứ mệnh hòa bình, hạnh phúc cho người dân Myanmar, và có sự bảo trợ của Hội Chữ Thập Đỏ Quốc tế, thì chắc chắn rằng cái khả năng thành công rất là cao. Mặc dù tôi chưa thể dự báo hết cái tình hình đó, và tôi sẽ phải khảo sát thêm nữa, nhưng mà chắc chắn rằng là sẽ rất khả thi. Và đến đây thì tôi cũng mong đợi sự giúp đỡ của các bạn. Để thực hiện được điều này thì phải thực hiện 3 cái chiến lược. Đầu tiên là chiến lược truyền thông. Truyền thông để làm sao người dân Myanmar và các lực lượng ở Myanmar, kể cả chính quyền quân sự, thì chúng ta có thể thông báo được rồi, nhưng mà các cái lực lượng khác, người ta phải biết rằng là trong vòng 6 tháng tới sẽ có một đoàn bộ hành ở Việt Nam do những người tu tập để đi hành hương đến Ấn Độ và mang một thông điệp hòa bình, hạnh phúc cho người dân Myanmar. Và trên đoàn đi đó thì đoàn sẽ làm từ thiện, sẽ giúp đỡ và không gây phương hại gì đến an ninh chính trị trên các cái cung đường đi qua, và hoàn toàn là một sứ mệnh hòa bình, hạnh phúc. Đó là chiến lược truyền thông. Và tôi cũng rất mong muốn rằng khi tôi đến Myanmar thì tôi sẽ làm một clip, và các bạn người Việt ở Myanmar giúp tôi để lan tỏa những cái clip này, để cho những lực lượng và người dân có thể biết được rằng chúng tôi sẽ đi đến đây bằng con đường này, và đi một cách là quang minh chính đại, bằng con đường đại đạo. Thứ hai nữa là đến lúc này thì tôi mới cần huy động sức người, sức của. Đầu tiên là đội ngũ y bác sĩ, tình nguyện viên có thể đi theo đoàn để khám chữa bệnh cho người dân dọc đường. Và thứ hai là tôi huy động một cái lượng thuốc và y tế, các cái loại thuốc thông dụng. Và thứ ba là lương thực, thực phẩm, đặc biệt là những cái loại lương khô, những cái loại thực phẩm mà dinh dưỡng cao. Sáng nay thì có một anh Việt kiều ở Mỹ, anh có nhà ý gửi cho đoàn một cái loại lương khô, một cái loại thực phẩm rất là tốt. Thì chắc chắn rằng tôi sẽ nhận cái phần tài trợ này và để dành cho cung đường Myanmar. Thì đấy là cái cách mà giải bài toán của tôi. Và để giải được bài toán này thì cũng đòi hỏi sự chung tay của các bạn, những kiều bào, những người yêu mến thầy Thích Minh Tuệ, và những kiều bào ở các nước mà đoàn đi qua, đặc biệt là kiều bào đang sống ở Myanmar, sinh sống ở Myanmar. Và cũng mong sự giúp đỡ của các bạn. Thì đấy là cái phương án để chúng tôi đi như vậy, và chắc chắn chúng tôi sẽ làm như vậy. Và đến lúc đó hy vọng rằng tình hình chính trị ở Myanmar sẽ được vãn hồi, mọi thứ sẽ trở về như trước đây thì sẽ tốt đẹp cho chúng tôi. Còn ngược lại, nếu mà khó khăn như hiện nay thì chúng tôi vẫn có cách để vượt qua. Đây có thể nói để các bạn yên tâm là như vậy, và cũng để tránh đi những cái chiều hướng cho rằng là có cung đường tốt tại sao không đi, có giải pháp tốt tại sao không làm, lại phải cứ đâm đầu vào nơi nguy hiểm như vậy. Thì đây là một lần nữa thì tôi sẽ nói về cách giải bài toán Myanmar để các bạn nắm được cái lộ trình của đoàn như vậy. Cảm ơn các bạn. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay, xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.